đem 3 cái mớ rác rưởi này cút ngay khỏi cửa hàng của tôi. Người ngợm thì bẩn thỉu, rách rưới, đứng đây dơ hết cả cái mặt tiền nhọc nhà của tôi. Bán một bó rau có 10.000 bạc cắt mà bà làm như to lắm hả? Cô chửi tôi thì được, nhưng đừng chà đạp lên đồ ăn thức uống. Mớ rau này dính bùn, nhưng đồng tiền tôi kiếm ra sạch. Còn cái mặt tiền ngọc ngà mà cô vừa nói á, cô xài được bao lâu nữa mà mạnh miệng vậy? Bà bị điên hay lẩm cẩm rồi? Bà là cái thá gì mà dám trù ẻo tôi? Bảo vệ đâu? Hất hết cái đống này xuống cống cho tôi. Chào các ông bà, các anh chị đang nghe chuyện. Quý vị có thấy gai người khi nghe những lời lẽ miệt thị cay nghiệt vừa rồi không? Đó là một đoạn cãi vã chấn động xảy ra ngay sát vách tiệm của tôi vào đúng giữa tháng trước. Tôi tên là Phượng, năm nay vừa tròn 62 tuổi. Cả nửa đời người, tôi gắn bó với cái xóm nhỏ nằm sầm uất trên đường Phan Văn Trị, quận Gò Vấp này. Mấy chục năm nay, tôi mở một tiệm tạp hóa nhỏ, ngày ngày bán dăm chai nước mắm, vài gói bột ngọt cho bà con. Chuyện buôn bán túc tắc qua ngày, nhưng bù lại tôi có cái vị trí đắc địa để quan sát đủ mọi hỉ nộ ái ố của cái xã hội thu nhỏ này. Và câu chuyện mà tôi kể cho quý vị nghe hôm nay là một câu chuyện khiến cả cái xóm này hả hê vô cùng. Người đời bây giờ ngộ lắm quý vị à. Cứ thấy ai đi xe sang, đắp đầy hàng hiệu lên người là khúm núm dạ vâng. Còn thấy ai mặc bộ đồ sờn cũ, chạy chiếc xe tàn tàn là y như rằng tỏ thái độ khinh khi lồi lõm. Cô gái tên Trâm, chủ cửa hàng mỹ phẩm sát vách nhà tôi, là một ví dụ điển hình cho thói trưởng giả học làm sang. Căn nhà 2 tầng mặt tiền to đùng bên cạnh tiệm tôi, vốn dĩ đóng cửa im ỉm mấy năm trời. Cách đây đúng 2 năm, Trâm đến thuê lại với giá 60 triệu một tháng để mở tiệm mỹ phẩm nhập ngoại. Trâm trạc độ 35 tuổi, lúc nào cũng váy áo là lượt, son phấn nước hoa thơm phức đến mức đứng cách 5 mét vẫn ngửi thấy. Buôn bán khấm khá nên cô ta đổi xe hơi liên tục. Đời người ta làm ăn giỏi thì người ta hưởng, tôi chẳng ghen tị gì. Nhưng cái nết của Trâm thì cả cái xóm này ai cũng lắc đầu ngán ngẩm. Cô ta ỷ mình có tiền, mở miệng ra là nói giọng trịch thượng. Có lần một cậu giao hàng chạy xe máy, lỡ đậu ké góc vỉa hè nhà cô ta, chưa đầy 2 phút để nghe điện thoại. Cô ta xông ra chửi bới, sai bảo vệ đuổi đi như đuổi tà. Người bán vé số đuôi mù đi ngang, cô ta cũng sai nhân viên ra xua tay xua chân, bảo đi chỗ khác vì sợ xui xẻo, lây cái nghèo hèn cho cái tiệm sang trọng của cô ta. Nhiều lần tôi nhủ thầm, ở đời, sông có khúc, người có lúc. Nay mình ở trên đỉnh cao, lỡ may sa cơ lỡ vận thì biết nương tựa vào đâu, sao không để lại chút phước đức cho con cháu. Nhưng mấy người đang say trong hơi men của đồng tiền như Trâm thì dễ gì lọt tai mấy lời khuyên răn của một bà già bán tạp hóa như tôi. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Chuyện Người Ta. Hãy đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé. Đối lập hoàn toàn với sự bóng bẩy đầy phù phiếm của Trâm là bà Tư bán rau. Bà Tư chắc nhỉnh hơn tôi vài tuổi, dáng bà nhỏ thó, gầy gò, lúc nào cũng mặc một bộ đồ bà ba màu nâu xiển màu, đầu đội cái nón lá rách bọc thêm lớp ni lông chống mưa. Mỗi sáng sớm, tầm 5 giờ rưỡi, bà Tư lại đạp chiếc xe đạp lạch cạch chở theo một sọt mây nhỏ. Trong sọt có vài mớ rau muống, mấy quả mướp, dăm trái cà chua. Cái sạp rau của bà Tư thực ra chỉ là một tấm bạt ni lông trải vội trên nền gạch, chiếm chưa tới nửa mét vuông, ngay ranh giới giữa tiệm của tôi và nhà Trâm. Bà tỉ mẩn xếp từng mớ rau, nhặt từng cái lá úa, rồi vẩy chút nước lên cho tươi. Khách quen của bà toàn là mấy chị công nhân vệ sinh, mấy bà nội trợ trong hẻm nghèo. Có bữa tôi thấy một cậu sinh viên tạt ngang, lôi ra toàn tiền lẻ mệnh giá 1.000, 2.000 mua bó rau. Bà Tư xua tay không lấy tiền, còn nhét thêm cho trái bầu, bảo vệ nấu canh ăn cho có sức học. Thấy bà hiền lành, lại già yếu, tôi hay kêu bà nhích lại gần mái hiên tiệm mình cho đỡ nắng. Mọi chuyện bắt đầu trở nên căng thẳng khi Trâm quyết định sửa sang lại cái mặt tiền cửa hàng để làm chương trình khuyến mãi kỷ niệm 2 năm thành lập. Cô ta cho thợ làm bậc thềm ốp đá hoa cương, lắp kính sáng loáng. Từ ngày có cái mặt tiền mới, Trâm càng ra vẻ ta đây. Cô ta bắt đầu thấy ngứa mắt với chỗ ngồi bán rau của bà Tư. Ban đầu, Trâm chỉ đứng trong cửa hàng nói đỏng ra ngoài, chê bai mùi bùn đất hôi hám bay vào làm hỏng hết không khí sang trọng. Bà Tư nghe thấy, cũng lẳng lặng kéo cái rổ rau nhích ra xa một chút. Tôi thấy chướng mắt quá, ra hỏi nhỏ bà sao không nói lại nó vài câu.
Bà chỉ cười hiền, bảo kệ người ta, mình mưu sinh lề đường, nhịn đi một bước cho trời yên biển lặng. Nhưng ở đời, sự nhẫn nhịn của người lương thiện đôi khi lại làm kẻ ác tưởng mình có quyền đứng trên vạn vật. Sáng hôm đó, trời chuyển mưa rào lất phất. Bà Tư vừa dọn hàng ra thì bị dính mưa. Rổ rau muống ướt sũng, bùn đất từ bánh xe đạp văng lên làm dơ một gốc gạch vỉa hè phía trước mặt tiền nhà Trâm. Đúng lúc ấy, chiếc xe hơi gầm cao màu trắng của Trâm chờ tới. Cô ta bước xuống xe, chân đi đôi giày cao gót nhọn hoắt, tay xách cái túi hàng hiệu đắt tiền. Vừa nhìn thấy vết bùn và rổ rau của bà Tư, mặt Trâm biến sắc, đôi lông mày nhíu chặt lại đầy ghê tởm. Cô ta xông xọc đi tới, không nói không rằng, dùng cái mũi giày gót nhọn đá thẳng vào cái rổ may. Rổ rau lật úp, những mớ rau muống non nớt vương vãi, dập nát khắp vỉa hè ướt sũng. Vài trái cà chua lăn lông lốc dưới gót giày của cô ta, nát bét. Tôi đang xé thùng mì tôm trong tiệm, vội vàng chạy ra định can ngăn, thì nghe tiếng Trâm rít lên từng hồi những câu chửi rủa cay nghiệt. Thái độ của cô ta ngạo mạn, đến mức rút trong ví ra tờ 50.000, vo tròn lại rồi ném thẳng xuống vũng nước dưới chân bà Tư. Cô ta hất hàm bảo đó là tiền bố thí đền bù cho 3 cái rác rưởi này. Nhặt lấy rồi biến khuất mắt cô ta. Trâm khoanh tay trước ngực, nhếch mép cười khẩy, chờ đợi cảnh bà lão khốn khổ sẽ run rẩy cúi xuống nhặt tờ tiền rách rồi lầm lũi dắt xe đi. Đám nhân viên và bảo vệ của tiệm mỹ phẩm cũng đính nhìn với ánh mắt vô cảm. Nhưng tất cả đã nhầm. Bà Tư không khóc, cũng không hề run rẩy. Bà từ từ đứng thẳng người lên, đôi mắt già nua thường ngày hay cụp xuống, này nhìn thẳng vào mặt Trâm, điềm tĩnh và uy nghiêm đến đáng sợ. Bà Tư đưa tay vỗ vài hạt bụi dính trên vạt áo sờn cũ, rồi khẽ nhếch mép cười, một nụ cười nửa miệng đầy ẩn ý. Bà không thèm liếc nhìn tờ 50.000 dưới đất lấy một giây. Thay vào đó, bà thò tay vào cái túi vải xỉn màu đeo chéo bên hông, chậm rãi lôi ra một chiếc điện thoại. Không phải loại điện thoại cũ mềm như người ta vẫn tưởng, mà là một chiếc điện thoại đời mới nhất, đắt tiền nhất. Bà lướt màn hình nhoáng một cái, bấm số gọi đi. Giọng bà vang lên rành rọt, âm lượng vừa đủ để Trâm và đám bảo vệ nghe rõ từng chữ. Alo, cháu Hỷ? Ừ, cô Tư đây. Cháu gom hết mớ giấy tờ quan trọng hôm bữa, chạy ngay qua cái số nhà 89 đường Phan Văn Trị cho cô. Đúng rồi, chỗ cái tiệm mỹ phẩm đang thuê đó. Qua gấp đi cháu, mang theo bản gốc hợp đồng thuê nhà. Hôm nay cô phải dạy cho người ta một bài học về luật nhân quả, cho biết thế nào là núi cao còn có núi cao hơn. Nói xong bà cúp máy, nhét điện thoại vào túi, rồi khoanh tay đứng nhìn Trâm bằng một ánh mắt sắc lẹm. Trâm sững người, nụ cười ngạo mạn trên môi cô ta vụt tắt, trân trân nhìn bà lão nghèo khổ trước mặt. Bà già, bà nghĩ gọi điện thoại giả vờ cho đồng bọn là lòe được tôi sao? Cái kịch bản này xưa như trái đất rồi. Giỏi thì kêu cái thằng Hỉ Hả gì đó tới đây xem nào. Tôi thách đấy, để xem hai kẻ khố rách áo ôm các người làm được trò trống gì ở cái đất Gò Vấp này. Cô cứ từ từ mà xem, đời còn dài, kịch hay còn ở phía sau. Chỉ sợ lát nữa, người khóc không phải là tôi đâu. Mày đâu? Lấy cây chổi chà quét sạch đống rác này xuống cống cho chị. Hôm nay chị mày phải dọn dẹp sạch sẽ cái vỉa hè này. Coi bả làm gì được chị. Quý vị nghe có thấy máu nóng dồn lên não không? Chứ tôi lúc đó đứng trong quầy tạp hóa mà tay chân run lẩy bẩy vì tức thay cho bà Tư. Cái thứ con gái vắt mũi chưa sạch, ỷ có đồng tiền mà coi trời bằng vung. Thế nhưng, trái ngược với sự lo lắng tột độ của tôi và sự xôn xao của bà con lối xóm xung quanh, bà Tư vẫn cứ bình chân như vậy. Thấy nhân viên của Trâm cầm chổi chà, định quét mớ rau dập nát, bà Tư nhẹ nhàng đưa tay cản lại, bảo cứ để nguyên hiện trường đó. Bà lẳng lặng bước tới hiên tiệm của tôi, xin tôi cái ghế nhựa nhỏ, rồi ngồi xuống, lấy nón lá quạt hành phạch. Phong thái của bà thông dong, điềm tĩnh đến lạ lùng, không có lấy nửa giọt nước mắt, cũng chẳng có vẻ gì là ức ức. Chính cái sự im lặng rợn lề ấy lại làm cho Trâm bắt đầu thấy chột dạ. Dù ngoài miệng vẫn leo lẻo chửi bới, sai nhân viên xịt hoa cha cho thơm lại mặt tiền, nhưng tôi thấy ánh mắt Trâm thỉnh thoảng lại liếc trộm về phía bà Tư. Cô ta bắt đầu đi qua đi lại, gót giày gõ cồm cộp xuống nền gạch.
Trâm cố tình nói lớn tiếng với đám nhân viên, khoe khoang rằng lát nữa sẽ có mấy bà khách sộp đi xe sang tới mua hàng, dặn dò phải đón tiếp cho cẩn thận, mặc kệ cái bà điên rồ đang ngồi vạ vật ở kia. Chú xe ôm vào ngõ, chỉ bán xôi bên kia đường, rồi mấy người khách đang uống cà phê cốc gần đó cũng bắt đầu xúm lại xem đông hơn. Người ta bàn tán xì xầm, ai cũng ghét cái thói hống hách của Trâm từ lâu, nhưng chẳng ai dám lên tiếng vì sợ họa vào thân. Mọi người đều tò mò tột độ, tự hỏi một bà cụ nghèo hèn bán mớ rau 10.000 cắt lẻ thì có thể làm được gì cô chủ tiệm mỹ phẩm đi xe hơi, mang túi hiệu. Gần 1 tiếng đồng hồ trôi qua, bầu không khí xung quanh tiệm mỹ phẩm im ắng đến ngạt thở. Mưa tạnh hẳn, để lại trên mặt đường nhựa những vũng nước đọng phản chiếu ánh sáng nhàn nhạt. Đúng lúc Trâm đang nhếch mép cười khẩy, định há miệng buông thêm vài câu xỉa xói để kết thúc trò hề này, thì từ phía xa, một chiếc xe hơi 4 chỗ màu đen bóng loáng, gầm thấp, chạy êm ru, từ từ tấp vào lề đường. Không phải là xe siêu sang hào nhoáng gì, nhưng nhìn cái biển số xe tứ quý và độ bóng bẩy của nó, ai cũng biết chủ nhân không phải dạng vừa. Xe vừa dừng đúng ngay vạch kẻ trước tiệm mỹ phẩm, cửa xe bật mở, một người đàn ông trạc 35 tuổi bước xuống. Cậu ta mặc chiếc áo sơ mi trắng tinh tươm, quần âu cắt may vừa vặn, tay xách một chiếc cặp da màu nâu trông rất lịch sự và chuyên nghiệp. Trâm thấy người bước xuống đi xe xịn, lại ăn mặc bảnh bao, tưởng đâu là đối tác hay khách hàng VIP của mình tới. Cô ta vội vã đổi ngay sắc mặt, từ nụ cười gượng gạo chuyển sang nét mặt đon đả ngọt ngào. Trâm vội vàng bước xuống bậc thềm, tay vuốt lại nếp váy, miệng liến thoáng. Ôi, dạ em chào anh ghé tìm em xem mỹ phẩm cho bà xã hay sao ạ? Mời anh vào trong nhà uống ly trà, chứ đứng ngoài này đang có chút rác rưởi hơi bẩn mắt. Trâm chưa kịp nói dứt câu, người đàn ông tên Hỷ đó thậm chí không thèm liếc nhìn cô ta lấy một giây. Cậu ta lướt qua mặt Trâm như một cơn gió lạnh, bước thẳng đến chỗ chiếc ghế nhựa nơi bà Tư đang ngồi. Trước hàng chục con mắt kinh ngạc của đám đông và sự sững sờ của Trâm, Hỷ cúi gập người xuống, hai tay chắp lại phía trước, cất giọng vô cùng cung kính. Dạ thưa cô Tư, con chạy tới ngay như lời cô dặn rồi ạ. Bản sau y công chứng sổ đỏ và bản gốc hợp đồng thuê nhà con đều mang đủ cả. Cô uống ngụm nước cho đỡ mệt rồi mình làm việc ạ. Nói rồi, Hỷ lấy từ trong cặp da ra một chai nước suối còn nguyên tem, cẩn thận vặn nắp đưa cho bà Tư. Cả khu phố lúc này im phăng phắc, chỉ còn tiếng xe cộ chạy ngoài đường cái. Tôi đứng trong quầy mà há hốc mồm, dụi mắt mấy lần tưởng mình nhìn nhầm. Bà Tư bán rau nhặt nhạnh từng đồng cắt lẻ của tôi đây sao? Trâm đứng như trời trồng giữa bậc thềm. Mặt cô ta biến sắc, chuyển từ trắng bệch sang đỏ lựng rồi lại xám ngoét. Nhưng cái bản tính hiếu thắng và thói kiêu ngạo đã ăn vào máu, khiến cô ta không cam tâm chấp nhận sự thật trước mắt. Trâm cười nhạt, bước tới vài bước, chỉ tay vào Hỷ. Diễn, tiếp tục diễn đi. Hai người thuê cái xe hơi đàng hoàng phết nhỉ? Đóng kịch lừa đảo thì cũng phải tìm hiểu cho kỹ. Chủ cái nhà này là công ty bất động sản Gia Khang. Tao chuyển khoảng 60 triệu mỗi tháng cho người ta qua ngân hàng. Cái quân khố rách áo ôm tụi bay, tưởng cầm mấy tờ giấy lộn ra đây là hù dọa được tao chắc. Tao gọi công an phường tới còng đầu tụi bay tội tống tiền bây giờ. Hỷ từ từ đứng thẳng người lên, đẩy gọng kính cận, quay sang nhìn Trâm bằng ánh mắt sắc lẹm của một người sành sỏi luật pháp. Cậu ta mở chiếc cặp da, rút ra một xấp tài liệu được kẹp cẩn thận. Chào chị Trâm, tôi là Hỷ, trưởng phòng pháp chế của công ty bất động sản Gia Khang. Người chị đang chỉ tay vào mặt, xúc phạm từ sáng đến giờ là cô Nguyễn Thị Thu Tư. Mảnh đất số 89 này do đích thân cô Tư đứng tên sở hữu, và cô Tư cũng chính là chủ tịch của công ty bất động sản Gia Khang, đơn vị trực tiếp đứng ra ký hợp đồng cho chị thuê. Hỷ vừa dứt lời, cậu ta dở sắp hồ sơ ra, đưa thẳng bản sao y công chứng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và bản hợp đồng thuê nhà bản gốc có đóng mộc đỏ chót ra trước mặt Trâm. Dưới góc phải của bản hợp đồng, ngay bên dưới dòng chữ bên cho thuê, là chữ ký sắc nét và cái tên Nguyễn Thị Thu Tư được in đậm bên dưới con dấu của công ty Gia Khang. Đôi chân mang giày cao gót của Trâm bắt đầu run rẩy. Cô ta chớp mắt liên tục, cố gắng trân trân nhìn vào con dấu tròn màu đỏ và chữ ký trên tờ hợp đồng.
Bàn tay sơn móng đỏ chót của cô ta từ từ buông thõng xuống dọc theo nếp váy. Chủ tịch cái nỗi gì mà lết thết đi bán mấy mớ rau ngoài đường thế này? Tụi bay hùa nhau lừa tao đúng không? Có bà chủ nhà mặt tiền 60 triệu một tháng, nào mà đi bán bó rau 10.000 không hả? Tụi bay diễn kịch ngu ngốc vừa thôi. Cô tưởng có tiền là bắt buộc phải đắp lụa là gấm vóc lên người cho thiên hạ ngắm hả cô? Tôi thích lao động, thích bán mớ rau 10.000 cho người nghèo thì tôi bán. Đừng lấy cái thước đo tiền bạc rách rưới của cô ra mà đo nhân phẩm người khác. Cô Tư nói đúng đó chị Trâm. Công ty Gia Khang là do các con của cô Tư lập ra để quản lý tài sản gia đình. Đứng tên giấy phép kinh doanh là cô Tư. Giấy trắng mực đen, mộc đỏ của nhà nước, chỉ cãi cùng cũng không thay đổi được sự thật đâu. Quý vị nghe đến đây, chắc hẳn trong đầu cũng đang lóe lên cái thắc mắc y chang như cô Trâm kia đúng không? Tôi là người chứng kiến từ đầu tới cuối cái buổi sáng sóng gió ấy, lúc đầu cũng há hốc mồm ngạc nhiên như quý vị vậy. Nhưng ngẫm lại cái đất Gò Vấp, đất Sài Gòn này, chuyện đó lại hợp lý đến mức không thể cãi vào đâu được. Bà Tư vốn dĩ xuất thân là dân nông dân rặt. Ngày xưa, ông xã bà để lại cho mấy mẹ con cả chục mẫu đất sình lầy ở khu Hóc Môn và mấy mảnh đất mốc meo ở mặt tiền đường Phan Văn Trị này. Hồi đó, đất rẻ như cho, bà Tư một tay cuốc đất trồng rau, nuôi 3 đứa con ăn học thành tài. Rồi thời thế thay đổi, đô thị hóa ầm ầm, đường xá mở rộng, đất đai vụt sáng lên giá vùn vụt. Nhà bà Tư tự nhiên ôm khối tài sản hàng trăm tỷ đồng. Các con bà đứa làm giám đốc, đứa làm kỹ sư, chúng nó gom tài sản mở công ty bất động sản, tôn bà làm chủ tịch hội đồng thành viên cho vui lòng mẹ. Chứ thực ra mọi việc kinh doanh chúng nó lo hết. Con cái thành đạt, xây biệt thự to đùng cho bà ở, thuê 3-4 người giúp việc. Nhưng khổ nổi, cái mạng bà Tư là mạng lao động. Bà tâm sự với tôi, bà ngồi trong phòng máy lạnh là nhức xương, ăn cao lương mỹ vị là đầy bụng. Bà nhớ cái mùi bùn đất, nhớ cái không khí lao xao của chợ búa. Thế là bà bắt mấy đứa con xẻ cho bà một xào đất ở Hóc Môn để bà tự cuốc đất gieo hạt trồng rau sạch. Mỗi sáng, thay vì tập thể dục múa may ngoài công viên, bà đạp xe đạp chở rau xuống phố bán. Bà bán 10.000, 15.000 là để bán cho vui, bán cho mấy người lao động nghèo, mấy đứa sinh viên mướn phòng trọ ăn cho có chất. Có hôm bà còn cho không. Đó là thú vui tuổi già của người giàu quý vị ạ. Họ không thiếu tiền, họ chỉ thiếu cái tình làng nghĩa xóm và sự vận động cho giãn gân giãn cốt. Chứ đâu phải như cái cô Trâm kia, có chút tiền là tưởng mình đứng trên vạn vật, chà đạp lên đồ ăn thức uống và nhân phẩm người khác. Quay lại cái diễn biến gây cấn ngoài hiên tiệm nhà tôi lúc đó. Sau khi nghe cậu luật sư tên Hỷ giải thích rành rọt, lại nhìn thấy cái sổ đỏ gốc đập thẳng vào mắt. Sự hung hăng, ngạo mạn của Trâm xẹp lép như quả bóng xì hơi. Cô ta lùi lại một bước, gót giày nhạn dẫm ngay lên vũng nước mưa dính bùn mà lúc nãy cô ta vừa đá rổ rau của bà Tư. Trâm loạng choạng suýt ngã, mặt cắt không còn một giọt máu. Hai cái tay xách túi hiệu của cô ta rung bần bật. Dạ, cô Tư, cháu không biết Thái Sơn ngay trước mặt, cháu lỡ lời. Trâm bắt đầu nói lắp bắp, giọng điệu thay đổi 180 độ. Từ con hổ đói đòi ăn tươi nuốt sống người ta, giờ cô ta cụp đuôi, cúi rạp người xuống, hai tay chắp lại run rẩy. Đám nhân viên và hai tay bảo vệ to con nãy giờ hùa theo chủ chửi bới, giờ cũng sợ xanh mặt, lấm lét lùi dần vào trong nhà, không dám thở mạnh. Bà Tư lúc này vẫn ngồi trên chiếc ghế nhựa hiên tiệm nhà tôi, tay phe phẩy cái nón lá. Bà không cười, cũng không tỏ ra hả hê đắc thắng. Đôi mắt già nua của bà phẳng lặng như mặt nước hồ thu, nhưng lời nói thốt ra thì đanh thép, nặng tựa ngàn cân. Cô không cần phải xin lỗi tôi. Cô xin lỗi mới rau muống bị cô giẫm nát kia kìa. Cô chê tôi nghèo, chê tôi hôi hám, tôi không giận. Nhưng cô chà đạp lên hạt gạo, mớ rau của người nông dân một nắng hai sương.
cô khinh rẻ những người lao động vất vả xung quanh cô, thì cái đạo đức của cô nó mục nát từ bên trong rồi. Cái nhà này là tâm huyết của chồng tôi để lại. Tôi không thể cho một người không có đức độ thuê mướn làm ăn được. Hỷ, cháu đọc quyết định cho cô ta nghe đi. Cậu Hỷ gật đầu, mở tài liệu ra, dõng dạc đọc lớn. Căn cứ vào điều khoản số 7 trong hợp đồng thuê nhà, bên cho thuê có quyền đơn phương chấm dứt hợp đồng trước thời hạn nếu bên thuê có hành vi vi phạm trật tự công cộng, vi phạm đạo đức kinh doanh, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của chủ nhà và khu phố. Chúng tôi chính thức thông báo thu hồi mặt bằng. Tiền cọc nhà 3 tháng của chị là 180 triệu đồng. Theo luật, chúng tôi chấp nhận chịu phạt gấp đôi tiền cọc là 360 triệu đồng để lấy lại mặt bằng. Kế toán công ty đã làm sẵn ủy nhiệm chi. Đúng 8 giờ sáng mai, mời chị lên văn phòng ký biên bản thanh lý và nhận tiền. Vừa dứt lời, cậu Hỷ đưa thẳng ra trước mặt Trâm tờ thông báo chấm dứt hợp đồng, kèm theo bản nháp ủy nhiệm chi của ngân hàng đã được đóng mộc treo chờ sẵn. Trâm luống cuống cầm lấy tập giấy, tay run lẩy bẩy. Con số 360 triệu hiện rành rành trên trang giấy trắng mực đen. Nhưng lúc này, số tiền đền bù đó không khác gì bản án tử hình cho cái việc kinh doanh đang độ ăn nên làm ra của cô ta. Mùng 5 tháng sau là hết hạn đóng tiền nhà tháng mới. Từ đây đến mùng 5 còn đúng 10 ngày. Cô liệu mà thu xếp thợ thuyền tháo dỡ bản hiệu, dọn sạch sành xanh đồ đạc, trả lại mặt bằng trống cho tôi. Quá ngày mùng 5 mà cô chưa dọn xong, tôi cho xe rác tới dọn giùm cô. Bà Tư buông từng chữ rành rọt, dứt khoát. Trâm nghe xong, hai chân đứng không vững, khuỵu hẳn một bên gối xuống nền gạch ướt sũng. Tiền đền bù thì được vài trăm triệu, nhưng tiền cô ta đập vào sửa cái mặt tiền ốp đá hoa cương, tiền làm nội thất spa, tiền quảng cáo bản hiệu, tính ra cả tỷ bạc. Giờ mà chuyển đi, chưa nói đến việc mất khách quen, chỉ riêng cái chi phí set up lại tiệm mới cũng đủ khiến cô ta sạt nghiệp. Đúng lúc đó, một chiếc xe hơi sang trọng màu đen chậm chậm đổ lại phía sau xe của cậu Hỷ. Cửa kính hạ xuống, một người phụ nữ sang trọng trạc 50 tuổi ngó đầu ra. Đó chính là khách hàng VIP mà Trâm mong đợi từ sáng tới giờ. Bà khách nhìn cái cảnh tượng lộn xộn, rau cỏ nát bét, dính đầy bùn đất vương vãi trước thềm, rồi nhìn thấy cô chủ tiệm đang quỳ rạp dưới đất, váy áo lấm lem, mặt mũi thảm hại, thì nhíu mày tỏ vẻ kinh tởm. Bà ta ra hiệu cho tài xế kéo kính lên rồi đạp ga chạy thẳng, bỏ mặc tiếng gọi với theo tuyệt vọng của đám nhân viên. Cụ Tự ơi, cháu lạy cô, cháu dập đầu lạy cô. Cháu đền cô 10 triệu, à không, 50 triệu cho mớ rau muống này. Cháu xin tự tay nhặt từng cọng rau, rửa sạch, cháu ăn sống ngay tại đây cho cô xem. Xin cô thương lấy cháu trót dại, vốn liếng cháu vay mượn đập hết vào cái mặt tiền này rồi. Giờ cô đuổi đi là cháu gánh nợ phá sản, mẹ già con dại ở nhà lấy gì mà sống hả cô? Lúc nãy cô chê rau của tôi là rác rưởi, bảo bảo vệ hất xuống cống cơ mà. Giờ cô đòi ăn sống thì tôi sợ cô đau bụng. Còn mẹ già con dại của cô, lúc cô chửi rủa khinh miệt những người nghèo khó xung quanh, cô có nghĩ đến họ không? Mâm cơm nhà cô có thịt cá ê hề, cũng là nhờ mồ hôi nước mắt của những người nông dân chân lấm tay bùn gieo cấy. Cô ném tiền xuống đất, vứt cho tôi, thì bây giờ tôi dùng đúng luật pháp và tiền bạc để trả lại cho cô một bài học. Quý vị thấy đó, ở đời, ranh giới giữa lên voi và xuống chó đôi khi chỉ cách nhau có một cái chớp mắt, một lời nói ngông cuồng. Khi chiếc xe hơi sang trọng của vị khách sộp kia lăn bánh khuất sau ngã tư, mang theo hy vọng vớt vát cuối cùng của Trâm, cô ta hoàn toàn suy sụp. Mặc kệ chiếc giấy giả hội đắt tiền đang lăm lem bùn đất và những vệt cà chua đỏ chót, Trâm quỳ mọp xuống dũng nước mưa, hai tay bám chặt lấy thành chiếc ghế nhựa mà bà Tư đang ngồi. Cô ta khóc lóc ỉ ôi, nước mắt nước mũi tèm lem làm trôi cả lớp phấn son đắt tiền, để lộ ra một gương mặt tái nhợt, thảm hại. Cô ta mang cả mẹ già bị bệnh tim, mang cả đứa con nhỏ mới 3 tuổi ra để cầu xin lòng thương hại của một bà lão bán rau mà chỉ 30 phút trước cô ta còn coi như cỏ rác. Thấy Trâm nhào tới, cậu luật sư tên Hỷ vội vàng bước lên che chắn trước mặt bà Tư,
Giọng nghiêm khắc nhắc nhở Trâm giữ khoảng cách, đừng để mọi chuyện đi quá xa. Bà Tư từ từ đứng lên. Dáng người bà nhỏ bé, lọt thỏm trong bộ đồ bà ba sờn cũ. Nhưng cái uy lực toát ra từ ánh mắt và giọng nói của bà khiến cả khu phố phải nín thở. Bà nhìn xuống Trâm, thở dài một cái nhẹ bỗng. Bà bảo bà sẵn sàng bỏ ra 360 triệu tiền đền bù hợp đồng, coi như mua một bài học để ép người ta phải nhận ra cái sai. Bởi vì cái gai nhọn nếu không nhổ tận gốc thì nó sẽ làm độc cả cơ thể. Trâm mở tiệm ở đây, buôn bán làm giàu trên mảnh đất của gia đình bà, nhưng lại gieo rắc cái thói coi thường người lao động, khinh miệt người nghèo. Hôm nay Trâm chà đạp lên mớ rau của bà, ngày mai cô ta có thể hất bát cơm của người khác. Bài học này, cái giá phải trả bằng tiền tỷ, hy vọng sẽ làm cô ta tỉnh ngộ ra mà sống cho có đức. Nói xong những lời tận tan can ý, bà Tư quay sang dặn cậu Hỷ lo liệu nốt giấy tờ, rồi bà lẳng lặng cúi xuống, nhặt lại cái nón lá rách bọc ni lông, dựng chiếc xe đạp cũ mềm lên. Bà không thèm nhặt tờ 50.000 do tròn dưới đất, cũng chẳng đái hoài gì đến mớ rau nát bét. Bà chậm rãi đạp xe đi khuất về phía cuối con đường, bỏ lại phía sau một sự im lặng tĩnh mịch đến rợn người của cả khu phố, và tiếng khóc nấc lên từng hồi đầy tuyệt vọng của Trâm. 9 ngày sau đó, cả cái xóm trên đường Phan Văn Trị này được chứng kiến một cuộc tháo chạy tán loạn. Trâm không còn cách nào khác phải kêu thợ đến tháo dỡ cửa hàng. Cái mặt tiền ốp đá hoa cương sang trọng, tốn hàng trăm triệu mới làm xong chưa đầy một tháng. Giờ thợ lấy búa đập ra vữa vụn, ngổn ngang gạch vữa. Tấm bảng hiệu to đùng chớp nháy đèn led bị cần cẩu hạ xuống, vứt chỏng chơ bên lề đường. Cửa kính cường lực trong lúc tháo dỡ bị nứt toác, vỡ loảng xoảng. Nhìn cái cơ ngơi tiền tỷ bị lột sạch sành xanh chỉ trong chớp mắt, ai đi ngang cũng xót xa thay. Nhưng tuyệt nhiên không một ai lên tiếng đồng tình hay thương xót cho cô chủ tiệm. Đám nhân viên và 2 anh bảo vệ to con hôm trước còn vênh váo hùa theo chủ, nay thấy tiệm sập, tiệm đóng cửa, liền quay ngoắt thái độ. Họ túm tụm lại đòi thanh toán tiền lương ngay lập tức, cãi nhau chí chóe ỏm tỏi cả một góc phố. Trâm tiều tụy, sơ sát gì trông thấy. Không còn váy áo lụa là, không còn nước hoa thơm phức, cô ta bới tóc rối bù, mặc bộ đồ thun nhăn nhúm, vừa gào thét cãi vã với thợ tháo dỡ, vừa móc từng đồng tiền lẻ để trả lương cho nhân viên nhằm tống khứ họ đi cho khuất mắt. Cái nghiệp quật đến quá nhanh, quá tàn khốc, cuốn trôi mọi sự ngạo mạn của một kẻ tưởng mình đứng trên đỉnh cao xã hội. Đến đúng chiều ngày mùng 4, trước thời hạn hợp đồng 1 ngày, căn nhà 2 tầng mặt tiền rộng lớn đã bị trả lại nguyên trạng là một cái xác nhà trống rỗng, tróc sơn lở lói. Trâm dọn đi lúc chập choạng tối, lầm lũi leo lên chiếc xe tải chở đồ cũ mềm, không dám ngoái đầu nhìn lại cái xóm này thêm một lần nào nữa. Sáng mùng 5, trời quang mây tạnh, tôi dọn hàng ra sớm, đun sẵn một ấm nước trà xanh. Đúng 5 giờ rưỡi, tiếng xe đạp lạch cạch lại vang lên quen thuộc. Bà Tư vẫn bộ đồ bà ba cũ sờn, vẫn cái nón lá rách, chở theo một sọt rau non mơn mởn. Bà dựng xe, trải tấm ni lông ngồi đúng ngay chỗ cũ, sát gốc cây bàn. Bên cạnh là mảng vỉa hè, giờ đã quang đãng, không còn bị ai xua đuổi. Bà con chòm xóm đi ngang, ai cũng ghé vào mua ủng hộ bà mớ rau, quả bí. Người ta không gọi bà là chủ tịch, cũng chẳng ai khúm núm xum xoe. Họ vẫn gọi bà là cô Tư bán rau, vẫn nói chuyện chân tình, cười đùa rơm rã như bao ngày. Bởi vì bà hiểu, với bà Tư, sự tôn trọng không nằm ở số tiền trong tài khoản hay cái danh xưng hào nhoáng, mà nằm ở cái tình người đối đãi với nhau giữa cuộc đời mưu sinh vất vả này. Tôi mang ly nước trà xanh nóng hổi ra đưa cho bà. 2 chị em nhìn nhau cười móm mém. Cuộc sống ở cái xóm nhỏ lại trở về với nhịp điệu bình yên vốn có của nó. Nhưng chắc chắn rằng câu chuyện về cái giá đắt đỏ của sự kiêu ngạo sẽ còn được người ta kể cho nhau nghe mãi về sau. Câu chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đăng ký kênh, like và chia sẻ để chuyện người ta tiếp tục mang đến những câu chuyện hay nhé.